Bạch Lộc là một nữ diễn viên đa tài với nhiều vai diễn khác nhau. Nhiều câu hỏi hóc búa của cuộc sống có thể tìm thấy câu trả lời ở đây. Bạch Lộc là một nữ diễn viên đa tài với nhiều vai diễn khác nhau, từ những nhân vật ngọt ngào đến những cô nàng cá tính trong những năm đầu sự nghiệp. Cô không được đào tạo diễn xuất bài bản, cô bắt đầu sự nghiệp với vai trò người mẫu và trong thời gian cống hiến nhất, cô đã thay trang phục tới 200 lần một ngày. Cô thậm chí còn tham gia buổi thử giọng cho SM Entertainment ở Hàn Quốc nhưng không thành công. Sau đó, cô được Yêu Chân phát hiện và ký hợp đồng, chứng minh khả năng diễn xuất của mình với vai diễn kép trong Untouchable Lover và củng cố vị trí của mình với The Legend và Arsenal Military Academy. Hiện nay, cô đã đóng vai chính trong nhiều bộ phim truyền hình ăn khách, xuất hiện 2 lần trên chương trình Gala Tết Nguyên đán và được truyền thông chính thống công nhận là nữ diễn viên hạng 3 quốc gia. Đối mặt với những lời bắt nạt trực tuyến và cáo buộc là nữ diễn viên được hậu thuẫn bởi thế lực, cô đã chọn cách để tác phẩm của mình tự nói lên tất cả, hoàn thành quá trình chuyển mình từ người mẫu nổi tiếng trên mạng thành nữ diễn viên quyền lực. Sự nghiệp của Bạch Lộc là một câu chuyện thành công đáng chú ý đối với một người không được đào tạo bài bản. Cô không phải là kiểu diễn viên bị định nghĩa bởi một nhãn hiệu duy nhất. Từ những vai diễn và tính cách cho đến con đường sự nghiệp, cô ấy sở hữu nhiều phẩm chất mạnh mẽ và đa diện. Cô ấy có thể tự do chuyển đổi giữa nhiều chủ đề và nhân vật khác nhau, một khả năng thực sự ấn tượng. Tôi rất thích ngoại hình của cô ấy. Đó là sự kết hợp hoàn hảo giữa mạnh mẽ và dịu dàng, giống như tính cách của cô ấy vậy. Ấn tượng đầu tiên của tôi về cô ấy là vẻ ngoài vô cùng cuốn hút, bởi vì tôi luôn có thiện cảm với cô ấy trong The Legend. Cô ấy cắt tóc ngắn, và khi xem Học viện quân sự Arsenal, bạn thực sự có thể nhầm cô ấy là con trai. Cô ấy thực sự rất xinh đẹp. Cô ấy vô cùng đa tài, với nhiều biểu cảm khác nhau, từ khóc đến cười, tạo được sự đồng cảm sâu sắc với người xem và có khả năng kết nối mạnh mẽ với họ. Năm 2021, cô vào vai Cui Si trong Châu Sung Jugu, con gái của một gia đình danh giá và là hiện thân của vẻ đẹp bi kịch. Bộ phim truyền hình mới của Bạch Lộc vừa kết thúc chưa đầy một ngày trước, làm dấy lên lo ngại rằng cô đang đi theo vết xe đổ của thần tượng Luhan. Sau thành công vang dội của Bí ẩn cung điện đường, Bạch Lộ đã bị người hâm mộ cuồng nhiệt đeo bám không ngừng. Đây không phải là lần đầu tiên. Từ việc quấy rối qua điện thoại vào đêm khuya đến việc lẻn vào phòng khách sạn, bao giờ thì vòng luẩn quẩn xâm phạm quyền riêng tư của người nổi tiếng này mới chấm dứt. Tình yêu đích thực là tôn trọng nhưng vẫn giữ khoảng cách. Bộ phim truyền hình ăn khách của đài CCTV, Bí ẩn cung điện nhà đường, đã chính thức kết thúc phát sóng. Kể từ khi ra mắt, bộ phim đã đạt được tỷ lệ người xem xuất sắc, nhanh chóng trở thành một trong những bộ phim truyền hình lịch sử ly kỳ được xem nhiều nhất năm và là một thành công vang dội. Bạch Lộc đã giành được nhiều giải thưởng cho vai diễn Lee Pei của mình. Tuy nhiên, chưa đầy một ngày trước khi kết thúc, Bạch Lộc đã gặp phải một vấn đề rất rắc rối. Một cuộc rượt đuổi được ngụy trang dưới danh nghĩa tình yêu đã một lần nữa phơi bày những vết sẹo sâu đậm trong ngành giải trí, những khó khăn của các streamer hàng đầu. Trong hơn 20 ngày kể từ khi bộ phim Bí ẩn cung điện nhà đường được phát hành, rất nhiều người đã xem truyền hình hoặc các thiết bị hiển thị khác đúng giờ mỗi ngày. Trong Bí ẩn cung đình, Lý Bích Ý, do Bạch Lục thủ vai, dần dần lập kế hoạch và thăng tiến trong sự nghiệp. Từ một cô gái trẻ bị sỉ nhục và cô đơn, cô ấy dần trở thành một nữ quan có tài năng. Diễn xuất khéo léo và tự nhiên của cô đã khiến nhiều khán giả trung niên, những người trước đây không quen thuộc với cô, bắt đầu nhớ đến người phụ nữ trẻ với đôi mắt biểu cảm và thần thái mạnh mẽ này. Không ai ngờ rằng sau khi tình bạn này kết thúc, điều xảy ra không phải là những lời chúc mừng hân hoan, mà lại là những lời quấy rối gây khó chịu. Ngày 26 tháng 2, khi Bạch Lộc đang trên đường về từ sân bay, một chiếc xe lạ lặng lẽ bám theo cô một lúc khá lâu. Rõ ràng đây là trường hợp bị người hâm mộ theo dõi. Bạch Lộc có linh cảm mơ hồ về những gì có thể xảy ra tiếp theo, vì vậy cô quyết định lập tức xuống xe và nói chuyện trực tiếp với đối phương để tránh nguy hiểm tiềm tàng. Khi đối phương thấy cô ấy xuống xe, họ hoàn toàn không dám lộ mặt. Bạch Lộc vô cùng khó chịu với những đối thủ chỉ dám lén lút theo dõi cô mà không dám đối đầu trực diện. Sự phẫn nộ của cô ấy lúc đó hiện rõ ngay cả qua màn hình. Những ai quen biết Bạch Lộc đều biết rằng bà ấy luôn có tính cách hiền lành. Kể từ khi ra mắt cho đến nay, cô ấy thường sẵn lòng đáp ứng yêu cầu chụp ảnh của người hâm mộ. Ngay cả khi làm việc muộn đến tận đêm khuya, cô ấy vẫn luôn chào tạm biệt những người hâm mộ đang chờ đợi với một nụ cười rạng rỡ. Nhưng lần này, cô ấy thực sự không thể chịu đựng thêm nữa. Cần phải làm rõ rằng đây không phải là lần đầu tiên cô ấy bị quấy rối bởi những kẻ rình rập. Tháng 8 năm ngoái, một số người hâm mộ đã có được số điện thoại cá nhân của cô ấy từ những nguồn không rõ và gọi điện vào đêm khuya. Ngay cả sau khi cuộc gọi được kết nối, đầu dây bên kia vẫn im lặng, chỉ lặng lẽ lắng nghe phản ứng của Bạch Lộc ở đầu dây bên kia. Thậm chí sau đó, anh ta còn tải đoạn ghi âm lên mạng như thể để khoe khoang thành tích của mình. Điều đáng lo ngại hơn nữa là hành vi quấy rối từ những cá nhân ám ảnh này đã vượt xa phạm vi các cuộc gọi điện thoại và rình rập. Theo các báo cáo,
những người hâm mộ cuồng nhiệt đã đột nhập vào khách sạn nơi cô ấy đang ở và thậm chí tìm thấy phòng của cô ấy. Những người tự xưng là fan cuồng Sasaeng này khẳng định hành vi của họ hoàn toàn xuất phát từ tình yêu dành cho thần tượng. Tuy nhiên, những hành động này ít thể hiện sự ưa thích mà thiên về hình thức giám sát chặt chẽ hơn. Vòng luẩn quẩn này rất khó phá vỡ. Khi thấy Bạch Lộc bị fan cuồng vây quanh, nhiều người lập tức nghĩ đến thần tượng cũ của cô ấy, Luhan, người từng đứng trên bờ vực suy sụp vì bị người hâm mộ cuồng nhiệt quấy rối liên tục, thậm chí còn sáng tác nhạc để chống lại họ. Trong thời kỳ đỉnh cao sự nghiệp, Lỗ Hàn thường xuyên bị người hâm mộ cuồng nhiệt quấy rối. Người hâm mộ túc trực bên ngoài ký túc xá của anh suốt ngày đêm, gõ cửa, đưa thư và thậm chí lục lọi thùng rác của anh, tất cả chỉ để tìm kiếm bất kỳ manh mối nào liên quan đến anh. Khi anh ấy đang di chuyển, các phương tiện phía sau bám sát anh ấy, thậm chí còn đột ngột chuyển làn trên đường cao tốc và buộc xe anh ấy phải tấp vào lề, suýt gây ra tai nạn giao thông vài lần. Một sự việc gây sốc đã xảy ra khi Luhan nhận phòng khách sạn và một người hâm mộ đã lén lút vào phòng anh. Họ không chỉ lắp đặt thiết bị giám sát mà còn tải video quay cảnh Lục Hàn trang điểm lên mạng để công khai. Vấn đề này không chỉ đơn thuần là việc có nên quấy rối người nổi tiếng hay không, nó đã trở thành một hành vi phạm pháp nghiêm trọng, giống như Bạch Lư và Lục Hàn. Nhiều người nổi tiếng đã từng trải qua tình trạng quấy rối riêng từ người hâm mộ, gây ra cho họ sự đau khổ lớn. Họ chỉ là những cá nhân khác nhau, nhưng tất cả đều chịu chung một nỗi bất lực. Khi Dương Mịch đang bước lên cầu thang, một tay săn ảnh đã chụp ảnh đôi chân của cô từ phía dưới bằng điện thoại. May mắn thay, cô ấy đang mặc quần sót thay vì váy. Trong một sự kiện quảng bá phim của Lưu Diệc Phi, một kẻ bám đuôi nam đã lao lên sân khấu, Jabara ôm chầm lấy cô, và cả hai lập tức ngã xuống đất. Linh Chao từng trực tiếp đối đầu với một kẻ bám đuôi vì anh không thể chịu đựng được sự quấy rối nữa. Kết quả là, các fan cuồng không hề tỏ ra tức giận, ngược lại, họ rất vui mừng. Cách đây không lâu, Sienna cũng từng gặp phải tình huống người hâm mộ chờ đợi cô ấy rất sát sao. Thời điểm đó, cô chỉ đưa 2 đứa con đến lớp và có kẻ đang lẩn khuất trong bóng tối theo dõi gia đình cô, thậm chí còn đăng tải ảnh khuôn mặt của bọn trẻ lên mạng. Sienna vô cùng tức giận và thốt lên 68 dấu chấm than liên tiếp để thể hiện sự suy sụp tinh thần và cảm xúc không thể kiểm soát của mình. Việc đời tư bị phơi bày luôn là một trong những vấn đề rắc rối nhất đối với người nổi tiếng. Tất cả chỉ vì lợi nhuận. Từ góc độ cá nhân, sự khiêm nhường không tồn tại, nó chỉ có thể bị lợi dụng. Họ không quan tâm liệu các nghệ sĩ có đồng ý hay không, liệu điều đó có vượt quá giới hạn hay không, hoặc thậm chí hành vi của họ có vi phạm pháp luật hay không. Họ sẽ không từ thủ đoạn nào để tiếp cận người nổi tiếng và thu thập thông tin cá nhân của họ. Đối với những người này, khái niệm về ranh giới luôn luôn xa vời như một lâu đài trên không. Một số người có thể nghĩ rằng việc trở thành fan cuồng chỉ là một cách thể hiện tình cảm sai trái, nhưng trên thực tế, lý do họ chọn hành động bí mật là để tránh làm phiền thần tượng của mình. Tuy nhiên, liệu những hành vi đột nhập và rút lui bất ngờ vào nhà riêng có thể được bỏ qua chỉ bằng lý do phương pháp không phù hợp hay không? Hành vi theo dõi người khác mà không được phép từ lâu đã vượt ra ngoài phạm vi thích. Họ đơn giản là làm điều đó vì lợi ích cá nhân, hoặc là để thỏa mãn những ham muốn bệnh hoạn của họ, hoặc là để kiếm tiền. Đằng sau một số hành vi không chính thức là một chuỗi cung ứng ngầm. Thông tin chuyến bay của người nổi tiếng đã bị rò rỉ và bán đi, và hầu hết những thông tin này bị rò rỉ bởi phi hành đoàn hoặc những người có liên quan. Hơn nữa, các hành vi như chụp ảnh hộ người khác và theo dõi sát sao họ cũng được bao gồm trong các giao dịch này, càng làm tăng thêm sự kiêu ngạo của những kẻ rình rỡ. Hầu hết mọi người đều hiểu riêng tư có nghĩa là gì trong không gian cá nhân. Chúng ta sẽ không dùng ống nhòm để theo dõi chuyện riêng tư của hàng xóm, chúng ta sẽ không cải trang thành người giao hàng để đột nhập vào nhà người lạ, và chắc chắn chúng ta sẽ không bí mật lắp đặt camera phía sau tivi khi không có ai ở nhà. Dù bạn là nam hay nữ, bạn cũng sẽ cảm thấy sợ hãi nếu ai đó nấp vào góc và chụp ảnh bạn, đúng không? Cảm giác mất mát và bất lực sẽ như thế nào nếu cuộc sống thường nhật của chúng ta trở thành nội dung phát trực tiếp của người khác? Có người nói đùa rằng fan cuồng, Sasaeng fan, ngày nay còn quyền lực hơn cả thám tử, vì họ không chỉ có thể kiểm soát lịch trình của người nổi tiếng mà còn có thể lẻn vào nhà họ. Nếu khả năng này được sử dụng một cách khôn ngoan, ví dụ như để tìm trẻ em bị lạc, nó thậm chí có thể đạt được một số thành công. Tuy nhiên, họ lại sử dụng nó để quấy rối các nghệ sĩ hoặc xâm phạm quyền của người khác. Điều này vừa đáng tiếc vừa gây phẫn nộ. May mắn thay, lần này Bạch Lộc không im lặng mà kiên quyết dừng xe và đối mặt trực tiếp với tình huống, nhờ đó tránh được mọi kẽ hở cho kẻ rình rập xâm nhập. Hãng phim nhanh chóng đưa ra một tuyên bố nghiêm túc nhấn mạnh rằng họ đã thu thập được bằng chứng xác thực và sẽ theo đuổi hành động pháp lý trong tương lai. Trong tình huống như vậy, chúng ta không nên thỏa hiệp mà cần hành động ngay lập tức. Chỉ bằng cách trừng phạt những người hâm mộ cuồng nhiệt đó và khiến họ nhận ra nỗi đau thì họ mới có thể dần dần kiềm chế được bản thân. Cách lý tưởng để yêu mến một nghệ sĩ là tương tác với tác phẩm sáng tạo của họ mà vẫn giữ khoảng cách với đời sống riêng tư của họ. Hãy trân trọng những nỗ lực của anh ấy và tôn trọng không gian riêng tư của anh ấy.
Bộ phim mới vừa kết thúc chưa đầy 24 giờ trước, vậy mà cô ấy đã bị người hâm mộ theo dõi sát sao. Đối với Bạch Lộc, đây có thể không phải là một điều không may riêng lẻ mà là mối lo ngại mà nhiều người nổi tiếng khác cũng gặp phải. Hy vọng việc theo đuổi dựa trên cảm xúc này sẽ sớm kết thúc và tôi cũng mong Bạch Lộc có thể thoát khỏi những rắc rối do những kẻ theo dõi cá nhân gây ra. Suy cho cùng, tình yêu đích thực không bao giờ có nghĩa là theo đuổi và quấy rối, mà là sự quan tâm và tôn trọng. Trong cuộc sống thường nhật, cô ấy là một người rất năng động, nhiệt tình, vui vẻ, đôi khi hơi mơ mộng, xinh đẹp và hào phóng. Thật khó để không yêu mến cô ấy. Hành trình của cô ấy, từ việc thử sức ở một chương trình tìm kiếm tài năng Hàn Quốc đến việc chuyển mình từ người mẫu tao bao thành diễn viên, được cô ấy mô tả là được mơ ước lại, lời diễn đạt lại. Nhìn lại, cô gái xuất thân từ tầng lớp bình dân, không chuyên nghiệp này, ban đầu chỉ có một mình và sau đó chỉ được người bạn thân he hỗ trợ, đã từ vô danh trở thành ngôi sao trong nhiều bộ phim truyền hình. Những khó khăn mà cô ấy đã trải qua có lẽ chỉ mình cô ấy biết. Thực tế của ngành giải trí và những khó khăn khi quay phim là điều không thể tưởng tượng nổi đối với những người không quen thuộc với nó, nhưng cô ấy đã thực sự vượt qua tất cả. Trên thực tế, cô ấy sở hữu nhiều phẩm chất quý giá hơn cả vẻ bề ngoài, những phẩm chất đáng để chúng ta ngưỡng mộ và học hỏi. Tôi mong chờ và hy vọng rằng cô ấy sẽ tiến xa hơn nữa trên con đường mình đã chọn, mang đến cho chúng ta nhiều hình ảnh đa dạng hơn về sự trao quyền cho phụ nữ.